Grenada, by name Isle of Spice, island country of the West Indies. It is the southernmost island of the north-south arc of the Lesser Antilles, lying in the eastern Caribbean Sea about 100 miles 160 kilometers north of the coast of Venezuela. Oval in shape, the island is approximately 21 miles 34 kilometers long and 12 miles 19 kilometers wide. The Southern Grenadines, the largest of which is Carriacou, about 20 miles 32 kilometers north-northeast, with an area of 13 square miles 34 square km, are a dependency. The capital, St. George's, on the southwest coast, is also the main port, having a fine natural harbor, and its picturesque, pastel-colored houses rise up the hillsides from the waterfront. The waterfront itself is known as the Carenage because island schooners were once careened beached for cleaning or repair there. St. George's is the yachting and charter boat center of the Eastern Caribbean. In 1974, Grenada attained independence within the Commonwealth and membership in the United Nations. It was the first of the 6 West Indies associated states to do so. Grenada is volcanic in origin, with a ridge of mountain running north and south, the steeper slopes to the west and a more gradual incline to the east and southeast. The highest point is Mount St. Catherine, 2,757 feet, 840 meters, in the northern part of the interior. The landscape is scenic, with fairly deep steep-sided valleys and about 10,000 acres, 4,000 hectares of forest. Several short, swiftly flowing streams supply all towns and most villages with piped clean water. A further source of water is Grand Etang, a lake covering 36 acres in the crater of an extinct volcano at an elevation of 1,740 feet, 530 meters. The fertile soils are chiefly volcanic, with some limestone in the north. The island has equable temperatures varying with altitude and averaging 82 degrees Fahrenheit, 28 degrees Celsius. Rainfall is adequate except in the Point Salines area in the southwest. It varies from an average of 60 inches 1,500 millimeters in coastal districts to more than 150 inches 3,810 millimeters in the mountainous regions. The rainy season lasts from June to December. November is the wettest month, but showers occur frequently during the other months. Grenada lies south of the usual track of hurricanes, but when they do occur, as in 1955, 1979, and 1980, they often cause extensive damage. The island is verdant, with a year-round growing season and a wide variety of tropical fruits, flowering shrubs, and ferns. There are also forests of teak, mahogany, saman, known as the rain tree, and blue maho, a strong fibered tree, in the interior. The animal life is varied and includes such wild animals as the Mona monkey, a small, long-tailed West African species that was introduced by slaves, the manikou, a species of opossum, the agouti, a rabbit-sized rodent, which is brown or grizzled in color, the iguana, the mongoose, and a variety of turtles and land crabs. Most of the population is black, having descended from African slaves, and there is a large minority of mulattoes and other mixtures. There are also small minorities of East Indians, descendants of indentured laborers brought to replace the freed slaves, descendants of the old French and British settlers, and more recent immigrants from North America and Europe. Although English is the accepted language, a form of patois is still spoken by older people in the villages. Nearly one-half of the population is Protestant, more than one-third is Roman Catholic, and small but significant portions of the population adhere to the Rastafarian and Jehovah's Witnesses faiths. Although Grenada is densely populated, its population grew slowly during the 20th century. Agriculture and tourism are the most important sectors of the economy, although fishing and agriculturally based industries are becoming more significant. Grenada relies on financial support from the United Kingdom and other sources to bolster the economy. To a greater extent than in most West Indian islands, Grenada's arable land is divided into small holdings on which peasant proprietors cultivate diversified crops.
Because of these small holdings and the generally hilly terrain, mechanical tilling is rare. The major agricultural export crops, cocoa, bananas, nutmeg, and mace, in the past were controlled by cooperative associations, but these associations have begun to come under greater government control. Banana exports depend upon preferential terms given by the United Kingdom and are affected by the policies of the European Union. Exports of mace and lime juice provide substantial earnings. Copra and, increasingly, other products processed from the coconut are also exported, and a wide variety of tropical fruits, mangoes, passion fruit, guavas, tamarind, and citrus fruits are grown. The government has encouraged increased production of staple vegetables, such as peas, tomatoes, sweet potatoes, pumpkins, and corn, maize. Grenada, tên riêng là đảo gia vị, đảo quốc ở Tây Ấn. Đây là hòn đảo cực nam của vòng cung Bắc Nam của Lesser Antilles, nằm ở phía đông biển Caribe, cách bờ biển Venezuela khoảng 160 km về phía bắc. Hình bầu dục, hòn đảo là khoảng 21 dặm 34 km dài và 12 dặm 19 km rộng. Grenada miền nam lớn nhất trong số đó là Carriacou, khoảng 20 dặm 32 km về phía bắc đông bắc. Với diện tích 13 dặm vuông, 34 km vuông, là một sự phụ thuộc thủ đô St. George's trên bờ biển phía tây nam, cũng là cảng chính. Có bến cảng tự nhiên tuyệt đẹp và những ngôi nhà màu phấn đẹp như tranh vẽ của nó vươn lên sườn đồi từ bờ sông. Bản thân khu vực bờ sông được biết đến với cái tên Carenic vì những người săn bắn trên đảo đã từng được đóng cửa, được làm sạch hoặc sửa chữa. Ở đó, St. George là trung tâm du thuyền và thuê tàu của phía đông Caribe. Năm 1974, Grenada giành được độc lập trong khối thịnh vượng chung và là thành viên của Liên Hợp Quốc. Đây là quốc gia đầu tiên trong số 6 quốc gia liên kết Tây Ấn làm như vậy. Grenada có nguồn gốc là núi lửa, với các dạng núi chạy dọc theo hướng Bắc và Nam, sườn dốc hơn về phía Tây và nghiêng dần về phía Đông và Đông Nam. Điểm cao nhất là núi St. Catherine, 2.757 feet 840 m ở phần phía bắc của nội địa, phong cảnh rất đẹp, với các thung lũng có độ dốc khá sâu và khoảng 10.000 mẫu Anh, 4.000 hecta rừng, một số con suối ngắn chảy xiết cung cấp nước sạch cho tất cả các thị trấn và hầu hết các ngôi làng. Một nguồn nước nữa là Grand Etang, một hồ nước rộng 36 mẫu Anh trong miệng núi lửa đã cắt ở độ cao 530 m. Các loại đất màu mỡ chủ yếu là núi lửa, với một số đá vôi ở phía bắc. Hòn đảo có nhiệt độ tương đương, thay đổi theo độ cao và trung bình là 82 độ F, 28 độ C, lượng mưa vừa đủ. Ngoại trừ khu vực Point Selai ở phía tây nam, nó thay đổi từ mức trung bình là 60 inch 1.500 mm ở các huyện ven biển đến hơn 150 inch 3.810 mm ở các vùng miền núi. Mùa mưa từ tháng 6 đến tháng 12, tháng 11 là tháng ẩm ướt nhất, nhưng mưa rào thường xuyên xảy ra trong các tháng khác. Grenada nằm ở phía nam đường đi của các cơn bão thông thường. Nhưng khi chúng xảy ra, như vào năm 1955, 1979 và 1980, chúng thường gây ra thiệt hại trên diện rộng. Hòn đảo xanh tươi, với mùa sinh trưởng quanh năm và nhiều loại trái cây nhiệt đới. Cây bụi có hoa và dương xỉ, ngoài ra còn có các khu rừng tếch, gỗ vụn, saman, được gọi là cây mưa, và cây muồng xanh, một loại cây thân cứng trong nội địa. Đời sống động vật rất đa dạng và bao gồm các loài động vật hoang dã như khỉ Mona, một loài nhỏ, đuôi dài, Tây Phi được giới thiệu bởi nô lệ, Manicou, một loài opossum. Agouti, một loài gặm nhấm cỡ thỏ, có màu nâu hoặc màu hoa dâm, kỳ nhông, cầy mangut và nhiều loại rùa và cua đất. Phần lớn dân số là người da đen, có nguồn gốc từ các nô lệ châu Phi. Và có một số lượng lớn đa chủng tộc và hỗn hợp khác. Ngoài ra còn có một số thiểu số nhỏ của Đông Ấn, hậu duệ của những người lao động được đưa đến để thay thế những nô lệ được giải phóng. Hậu duệ của những người Pháp và Anh định cư lâu đời, và những người nhập cư gần đây hơn từ Bắc Mỹ và châu Âu, mặc dù tiếng Anh là ngôn ngữ được chấp nhận.
Một dạng patois vẫn được những người lớn tuổi trong làng nói, gần một nửa dân số theo đạo Tin lành. Hơn 1/3 là Công giáo La Mã và một phần nhỏ nhưng đáng kể dân số tuân theo tín ngưỡng Rastafarian và nhân chứng Jehovah. Mặc dù Grenada có đông dân cư, nhưng dân số của nó tăng chậm trong thế kỷ 20, nông nghiệp và du lịch là những ngành quan trọng nhất của nền kinh tế, mặc dù đánh bắt cá và các ngành nông nghiệp đang trở nên quan trọng hơn. Grenada dựa vào hỗ trợ tài chính từ Vương quốc Anh và các nguồn khác để thúc đẩy nền kinh tế, ở một mức độ lớn hơn so với hầu hết các đảo ở Tây Ấn Độ. Đất canh tác của Grenada được chia thành các phần đất nhỏ để các chủ sở hữu nông dân trồng các loại cây trồng đa dạng. Do diện tích đất nhỏ và địa hình đồi núi nói chung nên việc xới đất bằng máy là rất hiếm. Các loại cây nông sản xuất khẩu chính cacao, chuối, nhục, đậu, khấu và quả chùy trước đây do các hiệp hội hợp tác xã kiểm soát, nhưng các hiệp hội này đã bắt đầu chịu sự kiểm soát chặt chẽ hơn của chính phủ. Xuất khẩu chuối phụ thuộc vào các điều khoản ưu đãi do Vương quốc Anh đưa ra và bị ảnh hưởng bởi các chính sách của Liên minh châu Âu. Xuất khẩu quả chùy và nước chanh đem lại thu nhập đáng kể. Củi dừa và ngày càng nhiều các sản phẩm khác được chế biến từ dừa cũng được xuất khẩu, và nhiều loại trái cây nhiệt đới xoài, chanh, dây, ổi, me và các loại trái cây họ cam quýt được trồng. Chính phủ đã khuyến khích tăng cường sản xuất các loại rau chủ lực như đậu Hà Lan, cà chua, khoai lang, bí ngô và ngô.